Đây, đúng máy móc Việt Nam rồi. Cái ông này năm ngoái bán máy hàng cho tôi đúng không? Ủa? Gì vậy? Con máy á, ông bán cho tôi hàng sắt dày thì nó ok rồi. Mà khi tôi hàng sắt mỏng bây giờ nó lủng như cái lưới cuốn cá, tôi leo lên tôi hàng cái máy hiệp của nhà tôi mà không được, hư hết sắt của tôi, giờ làm sao đây? Trời tưởng gì chứ, để em chỉ cho anh em nha. Muốn hàng sắt mỏng, anh em mà phải giảm cái dòng hàng lại. Dòng hàng này là dòng hàng lớn nè. Đó, giảm cái dòng hàng lại. Giờ em thử trên sắt mỏng cho anh em cùng xem. Trời, đúng rồi, nó không lủng thiệt mà tao không biết mà. Trời ơi, làm tôi vác cái mớ hàng lên đây, xin lỗi em nha. Thôi cho anh xin cái mấy hàng, anh đi về anh làm lại nha em. Tôi năm nay hơn 70 tuổi mà tôi chưa gặp cái trường hợp nào mà nó như thế này cả.